Anh là ai? Tôi là Đại Tí Hoa của nhà máy ống thép ở Kinh Hải. Các anh muốn làm gì? Bắt cóc cô? Không phải chỉ vì tiền sao? Bây giờ tôi còn muốn cướp sắt nữa. Tài xế sẽ sớm phát hiện ra mình bị bắt cóc. Giữ mạng quan trọng hơn. Mình phải cầm cự cho đến khi cứu viện đến. Đại ca, anh muốn bao nhiêu tiền tôi đều có. Muốn chơi tôi cũng có thể chiều. Để lại cái mạng thôi. Cô thông minh đấy. Thông minh. Nhưng cô bảo tôi làm sao tin cô được. Hay là thế này, cô chuyển cho hai chúng tôi một ít tiền trước. Được thôi. Điện thoại ở đâu? Gọi cho người tên Lãnh Cẩu. Yên tâm, hắn là cố vấn tài chính của tôi. Chúng ta nhận diện khuôn mặt nhé. Ai thế? Lãnh Cẩu. Nói. Lãnh quản lý, 20 triệu tôi chuyển cho anh lần trước. Có thể phiền anh chuyển lại cho tôi không? Tôi đang cần dùng chút. Số thẻ. Lãnh Thanh Tùng, anh nhất định phải hiểu ám chỉ của tôi đấy. Tôi sẽ gửi cho anh sau. Vâng, Lâm tiểu thư. Chờ chút, tiền sẽ đến tài khoản ngay. Đến rồi, vào tài khoản rồi. Chúng ta bắt đầu nhé. Đợi tôi cởi đồ đã. Đại ca, đồ tôi cởi hơi khó. Để tôi tự làm. Có lý đấy. Tôi cởi cho cô. Cô không lừa tôi đấy chứ? Chuyện là, với trí thông minh của anh nghĩ tôi có thể lừa anh sao? Cô nói cũng đúng. Tôi cởi cho cô. Cởi ra rồi. Không sao, anh đến đây. Trời ơi, đừng lại đây. Anh lại đây, tôi lấy mạng hắn. Gan cũng to đấy. Dám trói cả bà đây. Nói, ai thuê các người đến? Cô đừng vội. Cô nghe tôi nói đã. Chơi không đẹp gì hết. Em gái, cô có luyện võ sao? Luyện từ nhỏ. Sợ bị bắt cóc. Cũng học nhiều lần rồi. Nào, thực hành một lần. Vậy tôi sẽ dùng nó chơi với cô. Đại ca, anh chơi không đẹp. Anh dùng gậy, còn tôi dùng dây thừng. Được đấy. Đại ca, bao nhiêu tiền tôi cũng đưa anh. 50 triệu. 100 triệu. 100 triệu đấy. Được, chúng ta nhiều người thế này. Tôi đã bảo là tôi không thể tin cô mà. Gậy của tôi đâu? Tôi đánh mất mạng cô. Đàn bà của Lãnh Thanh Tùng mà anh cũng dám động vào sao? Anh đừng lại đây. Tôi còn có dao. Lãnh Thanh Tùng, em không sao chứ? Chân em đau. Đưa đến đồn cảnh sát. Vâng, Lãnh tổng. Đến bệnh viện chứ? Người thừa kế tập đoàn Từ Thị từ Phương Châu. Nhà anh. Tôi. Anh bạn, cầm dao ngược rồi.
Hồi đi học đã có người nói Lãnh Thanh Tùng không dễ động vào, nhưng không cô gái nào dám tin. Trông có vẻ người đàn ông phong độ như vậy, nhưng lại là có rễ sắt. Phải khử trùng cẩn thận, nếu không sẽ bị nhiễm trùng uốn ván. Lãnh Thanh Tùng, anh là đồ khốn. Tôi làm ma cũng không tha cho anh. Đợi đến khi anh và vợ anh sinh con thì tôi ngày nào cũng đến dọa anh. Mỗi ngày. Luật sư Lãnh có sức đó sao? Đau. Tôi đã rất nhẹ nhàng rồi. Đi tiêm. Tiêm cái gì? Vết thương của tôi vừa được xử lý xong, không cần tiêm. Cô bao nhiêu tuổi rồi, còn làm nũng như trẻ con. Đi thôi. Tôi không đi. Buông ra. Lãnh Thanh Tùng, mau buông cô ấy ra. Giai Giai. Bạn thân Lâm Thanh Tố, cố Giai. Thanh Tố, tôi nghe nói cô bị bắt cóc, làm tôi sợ quá đi mất. Cô không sao chứ? Không sao. Lãnh Thanh Tùng, chỉ cần có tôi ở đây, tôi tuyệt đối không cho phép anh làm hại Thanh Tố lần thứ hai. Ở đây không chào đón anh. Mời anh ra ngoài. Bây giờ cô mời tôi ra ngoài, có phải quá bá đạo rồi không? Lúc nãy cô ấy bị bắt cóc, sao không thấy cô xuất hiện? Thanh Tố, xin lỗi, tôi không biết những người đó sẽ đợi cô ở quán cà phê. Lãnh Thanh Tùng, anh là chó sao, gặp ai cũng cắn. Giai Giai là bạn thân nhất của tôi, cô ấy tất nhiên không muốn nhìn thấy tôi như thế này rồi. Ai giống anh, lòng dạ xấu xa. Tiêm. Đau không? Giai Giai, anh. Nếu cô không ngoan ngoãn nghe lời tôi sẽ cho cô biết thế nào là lòng dạ xấu xa. Cô đừng có gây thêm rắc rối nữa. Cô ấy không muốn quan hệ của hai người tiếp tục xấu đi. Tôi tuyệt đối sẽ không để Lãnh Thanh Tùng và Thanh Tố tái hợp. Buông ra. Đừng đi. Giữa đêm hôm khuya khoắt thế này, trai đơn gái trước, ở chung một phòng, không xảy ra chuyện gì sao? Cô đứng còn không nổi nữa kìa. Còn làm gì được nữa? Làm chuyện đó còn cần tôi đứng dậy sao? Mau trả tiền chuộc cho tôi. Một đêm của cô không đáng giá 20 triệu. Lãnh Thanh Tùng, tôi nói cho anh biết, hôm nay tôi bị bắt cóc ở dưới lầu công ty anh đó. Anh phải chịu trách nhiệm. Cô đợi đấy. Lâm Thanh Tố. Này Lâm Thanh Tố, cô giấu lão già đó ở đâu? Lão già? Lão già nào? Lâm Thanh Tố, tôi biết bây giờ cô đưa lão già đi là để ông ta lập di chúc, để lại tài sản cho cô, phải không? Cô mơ đi. Lão già mà đại ca nói là cha chúng ta đó. Anh động não một chút được không? Với tình trạng hiện tại của cha, lập di chúc, tòa án có công nhận không? Cô biết là tốt. Người giấu ở đâu rồi? Anh, có phải anh tự biên tự diễn không? Kẻ trộm la làm sao? Cô. Lâm tiên sinh, Lãnh luật sư, sao anh lại ở đây? Anh không phải là bạn trai của cô ấy đấy chứ? Đúng vậy, không phải. Không phải, phải. Tôi không quan tâm mấy chuyện rắc rối của các người.
Lãnh luật sư, chuyện tôi nói với anh đã suy nghĩ kỹ chưa? 20% cổ phần của Tấn Viễn, đó là mười mấy tỷ đó. Anh làm luật sư, cả đời mài mòn miệng lưỡi, cũng không kiếm được nhiều tiền như vậy. Tôi cho anh 30%, 40%, 50%, cộng thêm việc gọi là đến. Cô có bị điên không vậy? Thanh Tố, cô có biết 50% là khái niệm gì không? Vậy thì Tấn Viễn sau này phải đổi họ. Họ Lãnh rồi, tôi mặc kệ nó họ gì. Tôi chẳng qua chỉ là một cổ đông nhỏ thôi. Có tiền lấy là được rồi. Còn nữa, đây là nhà tôi. Vì vậy, mời anh cút ngay. Nếu không, tôi sẽ kiện anh xâm nhập gia cư bất hợp pháp. Cô, hai người cứ chờ đó. Tôi chờ đến khi biển cạn đá mòn. Sư phụ Lưu. Mau gọi 120. Alo, 120. Chúng tôi có người bị gạch rơi trúng đầu. Đã báo cảnh sát rồi. Hiện tại có thể xác định viên gạch là nhắm vào cô, nhưng không chắc chắn là con riêng của ba cô. Cô sao vậy? Nói đi chứ, tôi biết rồi. Bác sĩ Từ, người ta thế nào rồi? May mà không trúng đầu sư phụ Lưu, nhưng xương bả vai bị gãy rồi, cần phải phẫu thuật để nối lại. Mấy người làm gì đấy? Tôi vào xem sư phụ Lưu một chút. Không được, ông ấy lát nữa phải phẫu thuật rồi. Mấy người đừng làm phiền ông ấy. Đi nhanh đi, đừng làm phiền ông ấy. Thanh Tố, cô cũng mệt cả ngày rồi, để tôi đưa cô về nhé. Mẹ, chuyện Lãnh Thanh Tùng con xong việc chưa? Cũng tạm tạm thôi. Cái gì mà cũng tạm tạm thôi. Xong rồi là xong rồi, chưa xong là chưa xong. Lâu vậy rồi, một thằng đàn ông mà cũng không xử lý được. Con định đi ăn mày sao? Giỏi thì mẹ làm đi. Suốt ngày cứ nói mãi chuyện Lãnh Thanh Tùng. Con sao vậy? Ăn phải thuốc súng rồi sao? Không có gì, cúp máy đây. Cô nhìn ra được gì rồi? Cổng chính khách sạn, 4 góc đông tây nam bắc đều có một camera. Vừa rồi ở chỗ chúng ta quay lại, sảnh và thang máy cũng đều có camera. Sao vẫn chưa xuống? Thuê bao quý khách vừa gọi hiện đang bận. Không xảy ra chuyện gì chứ? Nói hệ thống đồng loạt nâng cấp. Không quay được gì cả, lừa ai chứ? Có người muốn giở trò, mua chuộc khách sạn sao? Kiểm tra xem khách sạn này của ai đi. Trùng hợp ghê. Là nhà chồng chưa cưới, tên đều căng cắm sừng cô đó. Này cô, không có thẻ, phòng không được vào. Tôi đi tìm người. Khách sạn chúng tôi có quy tắc riêng tư, không được vào. Khách sạn các người, ngay cả kẻ lấy mạng người cũng không tìm ra được, nói là bảo vệ quyền riêng tư của khách hàng. Anh đùa tôi đấy sao? Bắt kẻ lấy mạng người là việc của cảnh sát, bảo vệ quyền riêng tư của khách hàng là việc của chúng tôi. Vậy nên không có thẻ phòng không được vào. Được, anh cứ đợi đấy. Thanh Tố, cửa bị khóa rồi. Mấy trò khôn lỏi này đều dùng hết rồi. Chuyện gì vậy? Không sao, tôi gọi điện thoại kêu người đến. Trời ơi, đột nhiên mất sóng rồi.
Làm sao bây giờ? Ngồi trước đã, đợi Cố Giai phát giác ra sẽ đến cứu chúng ta. Lãnh Thanh Tùng. Lãnh Thanh Tùng. Thanh Tố, có chuyện rồi, mau tới đây đi. Tôi gửi định vị cho anh mau tới đi. Bây giờ trên mạng đều mắng cô là sao chổi, kêu cô cút khỏi giới giải trí. Dự án đã bàn bạc xong xuôi đều hỏng hết rồi. Đúng là tường đổ mọi người đẩy. Không có gì to tát, cùng lắm thì đi tìm một ông lão 70 tuổi. Vừa vào cửa là được nhận di sản. Chuyện gì vậy? Thanh Tố lên sân thượng tìm bằng chứng, đến giờ vẫn chưa ai xuống. Liên lạc không được, cô chắc chắn cô ấy chưa từng rời khỏi đây chứ. Tôi chắc chắn Anna đi lên cùng cô ấy. Nếu họ xuống, nhất định sẽ liên lạc với tôi. Lên đó. Không phải đã nói rồi sao, không có thẻ phòng không được vào. Anh muốn gì đây? Luật sư Lãnh, đây cũng là trách nhiệm của chúng tôi. Không có thẻ phòng thật sự không được vào. Báo cảnh sát. Được rồi. Luật sư Lãnh, tuyệt đối đừng làm vậy. Tôi cũng chỉ là người làm công thôi. Nếu các người muốn tìm người thì các người tìm đến tầng 18, tìm Vương quản lý là được. Thiết bị gây nhiễu. Mở cửa ra. Tôi không có chìa khóa. Anh chắc chứ? Lãnh tổng, tôi chỉ là người làm công thôi. Tôi cho anh cơ hội cuối cùng. Tôi thật sự không có chìa khóa. Anh đừng. Lãnh tổng, chìa khóa ở chỗ tôi. Ai chỉ thị anh làm vậy? Hoắc tổng. Là Hoắc Kiến Minh bảo tôi làm vậy. Thôi được rồi, ngoan ngoãn chút đi. Nói lời này thật phí khuôn mặt này của cô. Vậy Lãnh Thanh Tùng thì sao? Cô không giở trò với hắn nữa sao? Anh ta là đồ khốn. Để hắn cút đi. Ai nói tôi là đồ khốn? Thanh Tố, Nana tỷ, hai người không sao chứ? Luật sư Lãnh tuy là đồ khốn, nhưng hôm nay anh ấy anh hùng cứu mỹ nhân, vẫn nên cảm ơn anh ấy. Cảm ơn nhé. Đi thôi. Chân tôi tê cứng rồi, không đi được nữa. Ai đó đỡ tôi một chút đi. Diễn hơi lâu đấy. Mau giúp đi. Đừng lắm lời nữa. Thanh Tố, tôi không đỡ nổi cô đâu. Cô đừng có mà ăn vạ tôi đấy. Đừng có mà lừa tôi. Luật sư Lãnh này, đừng làm khó mình nữa. Nếu anh không nhìn nổi cảnh tôi bị bắt nạt thì giúp cho chót đi. Nhận vụ án của tôi đi. Thế nào, tôi cho anh 20%. Cổ phần của Tấn Viễn không ít đâu. Cô không phải nói với tôi là 50% sao? Cộng thêm gọi là đến ngay. Được, 50% thì 50%. Tôi là người rất giữ chữ tín. Đi ký hợp đồng thôi. Nói lời giữ lời. Ký hợp đồng rồi. Tôi nói được làm được. Tối nay anh có thể thử đấy. Bố cô có dạy giam giữ người trái phép là phạm pháp không? Anh nói gì? Vì tranh giành tài sản mà cô đưa bố đang bệnh nặng ra khỏi bệnh viện. Chuyện này nếu mà lộ ra ngoài thì không chỉ là lên top tìm kiếm nóng đơn giản vậy đâu. Không có chuyện đó. Anh đừng nói bậy. Không có sao. Cho dù cuối cùng điều tra ra sự thật không phải cô làm, thì với tình cảnh hiện tại của cô, giới giải trí còn chứa chấp cô sao? Lại còn có đại gia 70-80 tuổi nào dám cưới cô? Chán sống rồi sao? Anh làm vậy có phải là cố tình để tôi quỳ xuống cầu xin anh không? Coi như là vậy. Dù sao tôi vẫn rất thích thân hình của cô. Cất cái lòng tốt giả tạo của anh đi. Bà đây không hầu hạ nữa. Bác Lưu lái xe. Chân cô khỏi rồi sao? Lãnh Thanh Tùng, lão cáo già.
Tất cả mưu mẹo đều nhắm vào mình. Mẹ, đây chẳng phải cũng là nhà mình sao? Vậy anh nói xem, tình hình của ông ấy sẽ như thế nào? Được, ba là mẹ. Mẹ, Lãnh tổng, chuyện của Lâm lão tiên sinh tôi vẫn chưa điều tra ra. Chuyện Lâm lão ra đi trái phép chẳng qua là muốn chiếm hết lợi thế khi thừa kế tài sản. Đứa con riêng của bố cô ấy không có bản lĩnh này, cũng không phải Lâm Thiên Hạo làm. Chuyện này và Lâm Thanh Tố không thể thoát khỏi liên quan. Tiếp tục theo dõi Lâm Thanh Tố. Ngoài ra, điều tra rõ cho tôi ai là người ném gạch. Vâng, Lãnh tổng. Xin chào, mời xuất trình thiệp mời. Anh không biết tôi là ai sao? Biết chứ, tiểu thư Lâm Thanh Tố. Anh biết tôi từ nhỏ đến lớn tham gia yến tiệc chưa từng cần thiệp mời. Đó là chuyện trước đây, có Lâm lão ra chống lưng cho cô. Bây giờ ai mà không biết cô là cái thá gì nữa. Không có thiệp mời, mời đi cho, đừng hòng trà trộn vào đây. Sao hả, còn muốn vào? Cầu đại gia sao? Giữ mồm miệng cho sạch sẽ. Đồ tiện nhân, đúng là đồ không biết điều. Cẩn thận lão tử không khách khí với cô đâu. Dừng tay. Thẩm tổng, Lâm tiểu thư muốn xông vào, còn đánh người. Xông vào. Chuyện vừa rồi tôi thấy hết rồi. Lâm tiểu thư có trong danh sách khách mời. Anh vô cớ gây khó dễ cho khách, còn đổi trắng thay đen. Thôi được rồi, anh không cần làm ở Thẩm gia nữa. Cút. Tức quá đi mất. Lâm tiểu thư, Thẩm gia quản giáo không nghiêm, đắc tội cô rồi, xin cô lượng thứ, nể mặt Thẩm tiên sinh. Chuyện này coi như xong. Lâm tiểu thư thật hào phóng. Lâm Thanh Tố, muốn tìm đàn ông khác giúp đỡ sao? Tuyệt đối không thể nào. Thanh Tùng ca ca, sao không tìm em? Đang bận việc. Không phải đến rồi sao? Lâm tiểu thư, tìm ai vậy? Tôi đang tìm tổng đại lý khu vực châu Á Thái Bình Dương của Bách Đạt Châu Bảo. Tìm hắn làm gì? Công việc trong tay tôi hiện giờ chỉ còn mỗi cái này. Nếu cái này cũng mất thì tôi sẽ thất nghiệp. Không đến nỗi nào đâu. Ngại quá. Lâm tiểu thư, cô đợi tôi ở đây nhé, tôi nghe điện thoại. Kia chẳng phải là Lãnh Thanh Tùng và Thẩm Duyệt sao? Nghe nói Thẩm gia muốn Lãnh Thanh Tùng làm con rể. Gần đây hai người họ qua lại khá thường xuyên. Lâm Thanh Tố chẳng phải bám giết lấy Lãnh Thanh Tùng, muốn ôm đùi người ta sao? Thiên kim sa cơ thất thế, ngoài cái mặt ra còn gì nữa? Lãnh Thanh Tùng tinh danh như vậy, sao có thể để mắt tới cô ta? Thanh Tố, trùng hợp vậy, gặp cô ở đây. Cô đến đây chẳng lẽ là vì chuyện đại diện của Bách Đạt Châu Bảo? Vậy thì thật không khéo rồi. Nữ diễn viên Bạch Băng Băng, vị tổng đại lý mới đó là người hâm mộ của tôi. Anh ấy nhất quyết muốn tôi làm đại diện, nên tôi cũng chỉ đành miễn cưỡng đồng ý. Tổng đại lý mới này, trước khi dùng cô cũng không điều tra lý lịch sao? Bách Đạt này coi như thành công cốc rồi. Cô cái gì mà cô? Tránh ra, cô đừng đi. Tôi biết, chẳng phải cô thích tôi lần trước lúc quay phim đánh cô sao? Nhưng đó chẳng phải là vì vai diễn sao? Cô nói xem, chúng ta đều cùng một giới, ngẩng đầu không gặp thì cúi đầu gặp, hay là thế này? Hôm nay tôi sẽ chính thức xin lỗi cô. Nể mặt chút đi. Không có chuyện gì mà lại quá nhiệt tình thì chắc chắn có âm mưu. Được thôi. Giày hơi bẩn rồi, vậy cô lau giúp tôi nhé. Được, vậy cô cầm giúp tôi.
The film was translated and narrated by M Media. Lâm Thanh Tố, cô cứ đắc ý đi. Chốc nữa cô sẽ đẹp mặt. Vậy chúng ta cùng uống một ly làm lành nhé. Được thôi. Thanh Tố, cô không sao chứ? Đầu hơi choáng. Hay tôi đưa cô về phòng nhé? Sao đầu tôi hơi choáng váng thế này? Cô choáng là đúng rồi. Sao cô không sao thế? Tôi tất nhiên là không sao rồi. Thì ra cô đã biết từ trước. Vậy lúc nãy tôi uống là... Tôi uống là của cô. Cô uống ly cô bỏ thuốc. Được lắm, Lâm Thanh Tố. Tôi sẽ không tha cho cô. Vẫn còn mạnh miệng lắm. Tôi không vạch trần cô. Đều là do Lâm Thanh Tố tôi tốt bụng. Lâm tiểu thư, sao hai người lại ở đây? Lâm tiểu thư, câu này nên là tôi hỏi cô mới đúng. Đại tiểu thư tập đoàn Thẩm Thị Thẩm Duyệt. Tôi đã nghe nói Lâm tiểu thư bất chấp thủ đoạn, trăm nghe không bằng một thấy. Hôm nay thật sự khiến tôi mở mang tầm mắt. Là cô ta bỏ thuốc cho tôi trước. Ở đây có camera giám sát. Tôi chỉ là lấy độc trị độc thôi. Sao hả? Thẩm tiểu thư ngay cả điều này cũng không biết sao? Lâm tiểu thư nói đùa rồi. Những chuyện quanh co trong hào môn có bao nhiêu bí mật bên trong. Mở camera giám sát thì ai còn dám đến nữa. Lâm lão tiên sinh chưa dạy cô sao? Lâm gia các người chẳng qua cũng chỉ dựa vào thế hệ của cha cô mới bắt đầu phất lên. Bây giờ Lâm lão tiên sinh bệnh rồi, nhà các người coi như sụp đổ rồi. Vậy thì không cần Thẩm tiểu thư phải bận tâm. Nghe nói Lâm tiểu thư muốn mời Lãnh tiên sinh làm luật sư, giúp cô tranh giành tài sản. Thanh Tùng, anh đồng ý với cô ta sao? Không hứng thú. Nếu đã vậy, tôi không làm phiền Lãnh tiên sinh và Thẩm tiểu thư tình trạng ý tiếp nữa. Đứng lại. Các người còn muốn làm gì? Hôm nay là tiệc của Thẩm gia tôi. Dù thế nào, cô cũng đã là một vị khách choáng váng. Chẳng lẽ cô muốn bỏ đi như vậy sao? Vậy cô muốn thế nào? Quỳ xuống xin lỗi tôi. Tôi sẽ coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Nực cười. Cô nằm mơ sao? Tôi lớn đến chừng này chưa từng quỳ xuống với bất kỳ ai. Bây giờ khác xưa rồi. Cha cô sắp không xong rồi. Tấn Viễn cũng sắp phá sản. Cô còn tư cách gì mà ở đây kiêu ngạo? Khuôn mặt Lâm Thanh Tố này thật quyến rũ. Mình phải để Lãnh Thanh Tùng thấy rõ Lâm gia đã sa sút. Người đâu? Dạy Lâm tiểu thư cách quỳ xuống. Anh buông tôi ra. Thanh Tùng, Thanh Tố tỷ tỷ ở tiệc tối nhà họ Thẩm đối xử với khách như vậy. Người ta thân là chủ nhà, đương nhiên phải dạy dỗ cô ta một chút. Hơn nữa, Lâm gia đã hết thời rồi. Chắc hẳn Thanh Tùng ca ca nhất định có thể cân nhắc lợi và hại, đưa ra lựa chọn đúng đắn, phải không? Dừng tay. Buông ra. Thẩm Duyệt, quá đáng lắm rồi. Lâm tiểu thư là khách của anh tối nay. Xin lỗi. Anh, sao anh lại quen cô ta? Anh còn bênh vực cô ta nữa. Chẳng lẽ anh phải lòng cô ta rồi? Anh, em lo chuyện của mình đi. Lâm tiểu thư, không sao đâu. Xin lỗi. Em gái tôi bình thường bị chiều hư rồi. Về nhà tôi nhất định sẽ dạy dỗ nó. Hôm nay 2 lần khiến cô khó xử là tôi sơ suất.
Thẩm Mỗ hổ thẹn. Nhưng tôi có thể đảm bảo với cô, về sau, ở nơi tôi có mặt, tuyệt đối sẽ không xảy ra chuyện như hôm nay nữa. Chúng ta đi. Chúng ta vào trước đi. Thanh Tùng ca ca, anh nhìn gì vậy? Thanh Tùng ca ca. Cố Giai, sao cô lại đến đây? Hôm nay tôi nghe nói luật sư Lãnh và Thẩm Trạch ở nhà hàng vì cô mà căng thẳng với nhau. Tôi đến xem náo nhiệt. Tin tức của cô cũng nhanh nhạy thật đấy. Đương nhiên rồi. Con người Thẩm Trạch thế nào? Tại sao lại gửi tin nhắn này cho Lãnh Thanh Tùng? Cô nghe tôi giải thích đã. Cô rõ ràng biết bây giờ tôi cần Lãnh Thanh Tùng giúp tôi thắng kiện. Cô lại làm như vậy chỉ khiến anh ấy rời xa tôi càng ngày càng xa. Cố Giai, cô đang có ý đồ gì? Chúng ta là bạn bè mười mấy năm rồi. Trong lòng cô, Cố Giai tôi chính là loại người như vậy. Cô làm như vậy thật sự rất dễ gây hiểu lầm. Lâm Thanh Tố, cô có còn lương tâm không hả? Lúc trước khi cô bị nhốt trên sân thượng, là ai mạo hiểm đi tìm Lãnh Thanh Tùng cứu cô? Giai, tại sao tôi phải gửi cho Lãnh Thanh Tùng tin nhắn kiểu này? Chẳng lẽ trong lòng cô không rõ sao? Lúc trước khi cô bị hắn ta lợi dụng, cô đã mất nửa cái mạng rồi. Tôi chỉ là không muốn cô mất thêm nửa cái mạng còn lại. Cô lại dám nghi ngờ tấm lòng của tôi đối với cô. Cố Giai, có lẽ là tôi quá nhạy cảm. Cô không phải nhạy cảm. Cô là quá tự cao tự đại, quá kiêu ngạo. Từ nhỏ cô chưa từng trải qua những chuyện này. Tôi căn bản không phải là bạn cô, chỉ là tay sai của Lâm Thanh Tố cô mà thôi. Cho nên cô mới không kiêng nể gì mà làm tổn thương tôi, nghi ngờ tôi. Cố Giai, Giai, Thanh Tố, nhà họ Thẩm quả thực là gia tộc giàu có lâu đời, khác hẳn với nhà các cô đấy. Tổng giám đốc đương nhiệm Thẩm Trạch quả quyết và tàn nhẫn. Cô chắc chắn muốn đi chọc giận hắn ta sao? Tình thế bắt buộc. Con sư tử này, tôi cũng phải thử sờ mó xem sao. Thẩm tiên sinh, chơi một ván nào? Xin lỗi, tôi không có thời gian. Tôi là nhà vô địch top 10 toàn quốc đấy. Chơi với tôi một ván thế nào? Nào. Người thừa kế duy nhất Thẩm gia, Thẩm Trạch. Thẩm tiên sinh có phải hơi coi thường tôi rồi không? Vừa rồi là tôi thất lễ. Xin chào, tôi tên là Thẩm Trạch. Lâm Thanh Tố. Lâm Thanh Tố, đại tiểu thư của tập đoàn Tấn Viễn. Lâm tiểu thư chơi quả thật rất hay. Lần sau nếu cô có thời gian thì dạy tôi nhé. Nói sau đi, bây giờ tôi có việc, tôi đi trước đây, tạm biệt. Thế nào rồi? Anh ấy đồng ý giúp đỡ chưa? Vẫn chưa? Gấp gì chứ? Tôi không gấp. Kẻ thù không đội trời chung của cô mới gấp đấy. Đại diện của Bách Đạt Châu Bảo sắp bị Bạch Băng Băng cướp mất rồi. Hợp đồng chẳng phải đã bàn bạc gần xong rồi sao? Đại lý đều đã đổi người đại diện hết rồi. Từng người một rơi dụng.
Chúng ta sắp phải chịu cảnh đói rét rồi. Tôi bảo cô tìm luật sư, cô đã tìm chưa? Bây giờ căn bản không có ai dám nhận vụ án của cô. Lãnh Thanh Tùng đã tuyên bố khắp nơi rồi. Ai dám nhận vụ án của cô? Đóng cửa. Hắn ta có bản lĩnh lớn vậy sao? Lãnh Thanh Tùng chính là muốn tôi quay lại cầu xin hắn ta. Tôi nhất quyết không làm. Tìm cơ hội gặp gỡ đại lý mới. Bữa tiệc tối mai của nhà họ Thẩm, đại lý mới cũ đều sẽ đến. Chúng ta... Đúng vậy. Vậy còn chờ gì nữa? Đi thôi. Từ từ thôi. Mới đến sao? Đã quá muộn rồi. Vương đạo diễn đã nói rồi, nữ chính lần này không ai khác ngoài tôi. Đạo diễn nói vài câu với cô mà cô cũng tin thật sao? Lâm Thanh Tố, cô, Bạch Băng Băng, cô đừng có lại để tôi chờ đấy nhé. Chờ lâu như vậy rồi, cũng có thấy cô làm gì được tôi đâu. Lâm Thanh Tố ơi, Lâm Thanh Tố, lần này coi như cô xong đời rồi. Ai đụng chúng tôi vậy? Anna, cô dám đụng tôi sao? Cô dựa vào cái gì mà tông tôi? Dừng lại đi, cô không được đánh vào mặt tôi. Anna, tôi còn chưa tông cô ta lần nào. Gọi cái gì? Cứu với. Cô muốn làm gì? Cô muốn gì? Cô buông tôi ra. Im miệng ồn quá. Thế nào? Không phải, tôi hỏi là thử vai thế nào rồi? Đi thôi. Thành thật xin lỗi. Không phải, cậu làm sao vậy? Xin lỗi. Tôi đi vào nhà vệ sinh sấy khô một chút. Bạch tiểu thư, việc cô giao tôi đã hoàn thành rồi. Thanh Tố, Lâm Thanh Tố. Cô có ở trong đó không? Chuyện gì vậy? Lâm Thanh Tố, lần này tôi không để cô phải đợi lâu chứ. Tôi sẽ chụp ảnh cô, đăng lên mạng. Tôi xem cô còn vanh váo được nữa không. Nghe máy đi chứ. Alo, phóng viên Lý. Tôi có thứ hay ho này. Không biết anh có hứng thú không? Thanh Tố. Lãnh tổng, người đại diện của Lâm tiểu thư đó giờ đều do ngài ngấm ngầm thao túng. Sao bây giờ lại sắp xếp cho cô ấy đóng phim? Phương Châu nói phải đầu tư đúng sở thích. Mong là đúng. Lãnh luật sư, Thanh Tố biến mất rồi. Nhanh lên, bên này. Thanh Tố. Film was translated and narrated by M Media. Cô tỉnh rồi sao? Thanh Tố, thấy sao rồi? Đau đầu. Lâm tiểu thư bị chấn động não nhẹ, cần nhập viện theo dõi 1 ngày. Tôi bị sao vậy? Sao tôi lại ở bệnh viện?
Người nhà đi lấy thuốc với tôi nhé. Được, tôi về ngay. Cô đợi tôi một lát. Quản lý của Lâm Thanh Tố. Thẩm tiên sinh. Lâm tiểu thư. Là anh đưa tôi đến bệnh viện sao? Hôm nào mời anh đánh bóng. Được. Lâm tiểu thư, thật là lợi hại. Bị thương rồi mà vẫn có thể câu dẫn đàn ông. Sao anh lại ở đây? Sao nào, tôi không thể ở đây sao? Đây là phòng bệnh của tôi. Tôi đã ngủ với cô rồi. Phòng bệnh của cô quan trọng vậy sao? Cô không sao chứ? Tôi đi gọi bác sĩ. Thẩm tiên sinh, đừng nói là anh phải lòng cô ấy rồi chứ. Nhưng tình cảnh hiện tại của cô ấy e là cửa ải của Thẩm lão gia, anh khó mà vượt qua được. Lãnh luật sư, Lâm tiểu thư đã ốm yếu như vậy rồi. Tôi thấy anh vẫn nên để cô ấy nghỉ ngơi thì hơn. Vậy Lãnh Thanh Tùng, tôi cần nghỉ ngơi. Thay lòng đổi dạ, có mới nới cũ. Cô thật sự chẳng thay đổi chút nào. Lâm Thanh Tố, cô cứ đợi đấy. Không tiến. Alo, Lãnh tổng, tra ra được là ai làm rồi. Người đã bị đưa về văn phòng luật sư. Tôi về ngay. Thế nào rồi? Tình hình không tốt lắm. Cần phải chuẩn bị tâm lý. Chuẩn bị gì? Chuẩn bị cái gì? Chuẩn bị cho việc hôn mê dài ngày, hay là chuẩn bị lo hậu sự? Tôi hỏi anh, ba tôi rốt cuộc thế nào rồi? Tình hình thật sự không tốt lắm. Người thực vật nhà người ta có thể duy trì được vài năm, còn đây mới có mấy ngày. Anh có được không vậy? Lâm lão tiên sinh, tuổi đã cao, việc này cũng không còn cách nào khác. Tôi thật sự đã cố gắng hết sức rồi. Thanh Tố ơi, không xong rồi. Lâm Thiên Hạo, hắn ta ở cổng biệt thự, bắt chúng ta giao lão ra. Phải làm sao đây? Sao hắn ta biết được? Mẹ cũng không biết nữa. Đến nhanh thật. Nhất định phải dùng thuốc tốt nhất cứu cha tôi. Lâm Thanh Tố, mau ra đây cho tôi. Lâm Thanh Tố, cô ra đây cho tôi. Anh tìm tôi có việc gì? Lão gia có phải không xong rồi không? Lời này không thể nói bừa. Đại ca không phải vẫn luôn phái người canh giữ phòng ICU sao? Từ khi xảy ra chuyện, tôi còn chưa được gặp cha một lần. Làm sao tôi biết được? Đừng có giả vờ với tôi. Cô đừng tưởng tôi không biết cô đã đưa lão gia đi rồi đấy. Mau nói cho tôi biết lão gia ở đâu. Nếu không, cô có tin tôi báo cảnh sát không? Anh cứ việc báo đi, xem coi người ta làm gì được tôi. Thanh Tố, dù sao thì chúng ta cũng là người một nhà mà. Lão gia, nếu có mệnh hệ gì, hai chúng ta chia tài sản vẫn tốt hơn là tranh giành với người ngoài, đúng không? Tôi rất tò mò. Chuyện tôi không biết, sao người ngoài lại biết được? Hay là anh nói cho tôi biết ai đã tung tin đồn cho anh? Người nào tung tin đồn cho anh đều không quan trọng. Vấn đề là cha chúng ta bây giờ thế nào rồi? Không biết. Người nào nói với anh cha không ổn, kiếm người đó đi. Cô không được vào. Lâm Thanh Tố, người không hợp tác với ta thì cứ chờ xem. Alo, Hoắc Kiến Minh sao? Ông chủ phòng Pizza, Thẩm tổng, Lâm tiểu thư đến chơi pizza rồi.
Dạo này Lãnh Thanh Tùng lại làm cô giận sao? Đừng nhắc đến hắn ta với tôi thấy ghê tởm. Với cái tâm cơ của Lãnh Thanh Tùng đó, cô càng giận thì càng trúng kế hắn ta. Tức muốn điên rồi. Thôi nào, đừng giận nữa. Thẩm tổng nói anh ấy sẽ đến ngay. Cậu chắc không phải thật sự muốn hợp tác với hai tên đó, đâm sau lưng Thanh Tố đấy chứ? Nếu tôi muốn đâm cô ấy thì cần gì hợp tác? Quả đúng là cậu. Cậu lại chọc gì Thanh Tố nữa rồi? Cô ta đang tức giận ở dưới lầu, muốn đánh sập bàn pizza. Nếu tôi đoán không nhầm, bây giờ Thẩm Trạch chắc đã đến đó rồi. Cậu nói hai người này khi mà chơi pizza, quần áo ướt đẫm, Lâm tiểu thư và Thẩm Trạch liệu có phải đánh tới đánh lui, đánh ra tia lửa tình không nhỉ? Sao đâu cũng có cậu vậy? Có vài người thì cứ cứng miệng. Đi đâu đấy? Dẫn tôi theo với. Từ thiếu, sao anh lại khóa cửa? Làm vậy không ổn đâu. Lát nữa Thẩm tổng còn đến nữa. Nếu để anh ấy biết, cậu sợ cái gì? Camera là tôi cắt, cửa là tôi khóa. Nếu Thẩm Trạch hỏi thì cứ nói không biết. Thời gian không còn sớm nữa. Mọi người đều vất vả rồi. Cậu làm quản lý, không phải nên mời mọi người ăn một bữa ngon sao? Âm hồn bất tán. Thẩm thiếu, đến chơi bi ra sao? Từ thiếu, lâu rồi không gặp. Đánh cái gì vậy? Thiếu người không? Cho tôi chơi với. Hôm nay không thiếu rồi. Lần sau nhé. The film was translated and narrated by Cửa này sao không mở được vậy? Có phải ai đó khóa rồi không? Có ai không? Thanh Tùng, tôi vì cậu mà đến cả Thẩm Trạch cũng đắc tội rồi đấy. Từ thiếu gia, hôm nay sao anh lại kỳ lạ vậy? Tôi kỳ lạ sao? Đừng có giật mạnh thế. Đừng giật mạnh, giật nữa là hỏng đấy. Tôi đền. Từ thiếu gia, cố tình cản tôi đấy sao? Đợi Thẩm Trạch đấy sao? Cậu ta sẽ không đến đâu, liên quan gì đến anh? Sao lại không? Cô là bạn gái cũ của tôi có ý tốt nhắc nhở cô thôi. Rảnh rỗi. Kết hôn 2 năm, phí chia tay 1 tỷ, cộng thêm vụ kiện tranh giành quyền thừa kế. Dù tính thế nào cô cũng không lỗ. Có muốn cân nhắc không? Trời ơi, Hồ Ly lạnh lùng. Điều kiện này của cậu, chẳng lẽ cậu muốn cưới Thanh Tố về đấy sao? Liên quan gì đến cô? Được. Lãnh Thanh Tùng, anh có phải đã quên biệt danh của mình rồi không hả? 2 năm 1 tỷ. Tôi thấy anh có tiền đấy. Buôn bán lỗ vốn mà anh cũng làm. Tôi vừa ý khuôn mặt cô. Muốn mua? Không được sao? Anh muốn mua? Tôi còn chưa muốn bán đâu. Anh cứ đi tụ tập với Lâm Thiên Hạo và Hoắc Kiến Minh, kết nghĩa vườn đào đi. Còn có thể thảo luận xem làm sao để càng điểu càng hơn. Anh đang cố gắng câu giờ cho Lãnh Thanh Tùng phải không? Câu giờ gì chứ? Nếu tôi đoán không nhầm thì bây giờ Lãnh Thanh Tùng có phải đang ở cùng với cô Lâm không? Ở bên trong đấy. Lãnh Thanh Tùng, lúc thì thà mất mạng chứ không chịu, lúc thì lại bám giết không tha. Anh có phải bị điên không? Điên. Hôm nay anh cả cô và Hoắc Kiến Minh đến tìm tôi, nói muốn làm cho công ty này phá sản. Nếu thật sự là như vậy thì cô không những không nhận được di sản mà còn phải gánh nợ mấy tỷ. Anh đồng ý với bọn họ rồi sao? Tôi nói để tôi cân nhắc.
trong thời gian 3 ngày. Cô hãy suy nghĩ cho kỹ, có muốn lấy tôi không? Đi nhanh đi. Liên quan gì đến cô? Có liên quan chứ. Cân nhắc cho kỹ đấy. Đi đi. Đừng giật. Không sao. Phải. Thẩm thiếu gia, người sáng suốt đều có thể nhìn ra. Cậu có ý với Lâm Thanh Tố. Nhưng ông nội cậu sẽ đồng ý với cuộc hôn nhân này sao? Gia phong nhà họ Thẩm nghiêm khắc. Thẩm lão gia luôn muốn cậu có chỗ đứng vững chắc trong sự nghiệp, nên đương nhiên sẽ không để cậu cưới một người phụ nữ trong giới giải trí. Thanh Tố được ba cô ấy cưng chiều từ nhỏ. Cô ta xưa nay vẫn luôn làm theo ý mình, cho dù bị cậu thuyết phục. Ông nội cậu đồng ý cưới cô ta về, cậu có thể đảm bảo để cô ấy được tiếp tục tự do sao? Bản thân cậu đang ở trong lồng thì thôi đi, còn muốn lôi người phụ nữ mình yêu xuống theo. Thẩm tiên sinh, vẫn nên thu hồi lại tình cảm này đi. Tình cảm của anh đối với một số người mà nói là gánh nặng. Thanh Tố, 2 năm hôn nhân, nói gì cũng giống như một cái hố. Cô nghĩ sao? Tôi có một cách hay giúp cô giải sâu. Có muốn nghe không? Lần trước cô không phải nói có một quán bar khá ổn sao? Đi không? Có đi không? Đi thôi. The film was translated. Lâm Thiên Hạo mời tôi chiều nay đến dự họp hội đồng quản trị Tấn Viễn để thảo luận về việc chia tách và tái cấu trúc Tấn Viễn. Cô nói tôi nên đi hay không? Không phải anh nói còn 2-3 ngày để suy nghĩ sao? Kế hoạch có thay đổi. Lâm tiểu thư chẳng phải đang lên top tìm kiếm sao? Lãnh Thanh Tùng, loại chuyện qua cầu rút ván này anh làm cũng thuận tay đấy chứ. Năm đó hưởng lợi từ nhà họ Lâm, anh quên rồi sao? Lúc trước, ba tôi rất coi trọng anh. Xuất đi du học chỉ có một. Ông ấy không cân nhắc tôi, mà cũng phải ưu tiên cho anh. Bây giờ anh lại muốn giúp 2 tên khốn đó chia cắt Tấn Viễn. Anh thấy mình có lỗi với ba tôi không? Chỉ vì nhà họ Lâm từng có ơn với tôi, nên tôi phải mang ơn đội nghĩa. Để cả đời này bị Lâm tiểu thư chèn ép sao? Anh đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Ai chèn ép anh? Đừng tìm lý do cho sự vô liêm sỉ của mình. Tôi vô liêm sỉ. Tôi rất coi trọng cậu. Điều này không sai. Nhưng chính vì vậy nên tôi không thể giao con gái mình cho cậu. Tại sao? Cậu với Thanh Tố vốn không cùng thế giới. Thanh Tố từ nhỏ sống trong nhung lụa, có thể nói là bị tôi chiều hư, trở nên vô pháp vô thiên. Bây giờ cậu chẳng thể cho con bé thứ gì. Nếu 2 đứa cứ cố chấp ở bên nhau thì sẽ không có kết quả tốt đẹp đâu. Chúng muốn cháu từ bỏ Thanh Tố sao? Nếu cậu có đủ năng lực và địa vị để che chở cho nó thì tôi cũng chẳng nói gì nữa. Nhưng hiện tại, đúng không? Cậu phải nhận thức rõ khoảng cách giữa 2 đứa. Tôi đã nói rất rõ điều kiện rồi. 2 lựa chọn. Một là cưới tôi, hạn cưới 2 năm, điều kiện không đổi. Nếu tôi không đồng ý lấy anh thì anh sẽ chia cắt Tấn Viễn, đúng không? Tôi là thương nhân. Lãnh Thanh Tùng, tôi đã từ chối anh rồi. Tại sao anh còn ép tôi? Lâm Thanh Tố, lúc trước là cô chủ động quyến rũ tôi. Lãnh tiên sinh, anh đang trả thù chuyện năm xưa tôi quấy rối anh sao? The film was translated and narrated by M Media. Đi đâu? Đi học. Nếu cô đã suy nghĩ kỹ rồi thì hãy ký vào bản thỏa thuận đó. Tôi sẽ giúp cô giữ Tấn Viễn lại. Vụ kiện tôi sẽ thay cô lo. Sao anh lại ở đây? Tôi nghe nói Thanh Tố đến tìm anh, sợ anh không xử lý được nên đến giúp. Nếu Thanh Tố không lấy anh thì anh thật sự định nuốt trọn Tấn Viễn sao? Không được sao? Được thì được,
Nhưng anh đã bao giờ nghĩ tới chưa? Một khi anh nuốt chửng Tấn Viễn, anh và Thanh Tố, đời này không còn khả năng nữa rồi. Cô ấy chỉ là lựa chọn tốt nhất, chứ không phải lựa chọn duy nhất. Chẳng phải anh yêu cô ấy sao? Đúng là tôi yêu cô ấy. Nhưng trong mắt cô ấy, tình yêu đáng giá bao nhiêu chứ? Vậy anh muốn cô ấy ký tên hay không ký tên? Con người là sinh vật tham lam. Tôi cho cô ấy 100 lựa chọn, cô ấy đương nhiên không biết chọn thế nào rồi. Nếu tôi dồn cô ấy vào đường cùng, cho cô ấy một con đường sống còn, mọi sự do dự đều sẽ được giải quyết. Anh ép cô ấy như vậy, không sợ cô ấy sau này trở mặt sao? Chuyện sau này thì sau này tính. Anh đi khuyên cô ấy đi. Mồm miệng cứng rắn thật, trong lòng còn chẳng phải lo muốn phát điên sao? Thanh Tùng hôm qua đã chuyển 500 triệu tiền sính lễ cho cô rồi, cô mà còn không ký, chẳng phải quá đáng lắm sao? Cả Hoắc Kiến Minh cô còn coi trọng được, Thanh Tùng chúng tôi cô chắc chắn càng coi trọng hơn rồi. Anh biết tôi coi trọng Hoắc Kiến Minh ở điểm gì không? Điểm gì? Bởi vì hắn đủ ngu, dễ nắm bắt. Điểm này Thanh Tùng đúng là không thể sánh bằng. Nhưng Thanh Tùng có tiền mà. Cô có biết anh ấy mấy năm ở nước ngoài này? Cô nhất định đừng nói là tôi nói cho cô biết nhé. Tiểu Lãnh, được đó. Nghĩ kỹ chưa? Đã lên dây cung thì không có đường quay lại. Tôi không đồng ý thì có vẻ không biết điều rồi. Cô suy nghĩ được vậy là tốt. Đi thôi. Tôi có điều kiện. Kết hôn bí mật, trả tiền theo mỗi kỳ. 2 năm sau độc thân. Được. Dễ nói chuyện vậy. Điều kiện của cô tôi đều đồng ý. Phải chọn ngày lành tháng tốt. Chính là hôm nay, mùng 8 tháng 11 âm lịch. Tốt cho việc cưới hỏi. Quên mang sổ hộ khẩu rồi. Mang chứng minh thư cũng được. Nếu cô cũng không mang chứng minh thư, tôi sẽ bảo dâu đến nhà cô lấy ngay bây giờ. Tôi đã ký thỏa thuận tiền hôn nhân rồi. Không cần vội vàng vậy chứ. Đêm dài lắm mộng mà. Đi thôi. Được, nếu cô không muốn, vậy thì tôi sẽ đến Tấn Viễn tham dự cuộc họp trước. Vậy thì đi đăng ký kết hôn thôi. Lãnh phu nhân, sau này xin giúp đỡ nhiều hơn. Được thôi. Lãnh tiên sinh, mời đi theo tôi một chuyến. Được thôi. The film was translated and narrated by M Media. Đã đến lúc thu lưới rồi, đưa người đến đó, bảo bác sĩ Hàn toàn lực cứu Lâm tiên sinh. Hạo ca, không phải nói luật sư Lãnh sẽ đến sao? Sao vẫn chưa tới? Anh sẽ không lừa chúng tôi chứ? Tiểu Hồng, tôi là nhìn cô từ từ lớn lên, làm sao tôi có thể lừa cô được? Yên tâm đi nhé. Chúng tôi nể mặt anh đã mời được luật sư Lãnh mới đến, nếu không cũng sẽ không phản bội. Chủ tịch Lâm, tôi nói cho cô biết, Tiểu Hồng, đợi tôi nắm được Tấn Viễn, tôi sẽ đá hết bọn họ. Cô cứ theo tôi làm. Theo ai làm cơ chứ? Thanh Tố, sao cô lại đến đây? Sao nào? Sao tôi lại không thể đến? Cô bất quá chỉ là một cổ đông nhỏ của Tấn Viễn. Cô chưa có tư cách tham gia loại hội nghị hội đồng quản trị này. Anh có tư cách gì để tham gia? Hội đồng quản trị Tấn Viễn
Còn chưa đến lượt một, người ngoài ở đây chỉ trỏ đâu. Tôi tự giác một chút, cút ra ngoài. Chuyện này không thể nói như vậy được. Cô chưa cưới đã có thai, dẫn đến giá cổ phiếu của công ty sụt giảm. Vừa rồi, đại hội cổ đông đã kết thúc rồi. Người bị đá ra ngoài là cô. Xin cứ tự nhiên, Lâm Thanh Tố. Đợi chúng tôi chia nhỏ và tái cấu trúc Tấn Viễn, số cổ phiếu ít ỏi của cô sẽ chẳng đáng giá một xu. Đến lúc đó, xem cô còn vanh váo thế nào. Chia nhỏ Tấn Viễn. Vậy thì anh phải hỏi luật sư của tôi trước đã, có đồng ý hay không? Luật sư Lãnh, chúng ta đã nói rõ rồi mà. Chia đôi Tấn Viễn, sao anh lại trở thành luật sư đại diện của cô ta rồi? Tôi chỉ nói cân nhắc. Chưa đồng ý. Lãnh luật sư, Lâm Thanh Tố có thể cho anh chỉ là bản thân cô ta, một người phụ nữ thôi. Khi anh có tiền rồi thì người phụ nữ nào mà chẳng tìm được. Tôi là cha của con cô ta. Anh, từ khi nào mà anh? Chuyện này phải cảm ơn Lâm tiên sinh. Từ khi Lâm Thiên Hạo khăng khăng em chưa cưới đã có thai, tôi đã bắt đầu thấy lạ. Cộng thêm hôm đó em ở khoa sản của bệnh viện, tôi đã bảo dâu cố ý đi điều tra. Kết quả không ngờ tới, quả nhiên tra ra được giấy khám thai. Nếu tôi nhớ không lầm, tối hôm đó chúng ta hẳn là ở trên ghế sofa. Chuyện của chúng ta về rồi tính. Anh tưởng ai cũng giống anh sao? Có mới nới cũ, bội tín bội nghĩa. Người thừa kế Tấn Viễn chỉ có mình tôi. Chúng tôi đã kết hôn rồi. Hạo ca, tin tức trên mạng làm sao có thể tin được? Thanh Tố và luật sư Lãnh không phải đã đăng ký kết hôn rồi sao? Không tính là chưa cưới mà có thai. Khi nào tổ chức tiệc cưới nhớ báo cho chúng tôi một tiếng nhé. Chúng tôi nhất định sẽ mừng một bao lì xì lớn, lớn hơn lần trước nữa. Tôi còn có việc nên đi trước. Tiểu Hồng này, tiền của tôi đều đưa cho các người rồi, đừng phí công nữa. Bọn họ chẳng qua chỉ là gió chiều nào theo chiều đấy thôi. Cô giỏi lắm. Lúc ở bên tôi giả vờ thanh cao gì chứ. 2 năm trời không cho lão tử động vào. Vậy mà bây giờ vì tài sản của Tấn Viễn này, cô cầu dẫn luật sư Lãnh, còn có thai nữa. Lâm Thanh Tố cô đúng là đồ không biết xấu hổ. Hoắc Kiến Minh, bài học lần trước vẫn chưa đủ sao? Anh muốn để Hoắc thị phá sản sao? Anh đừng hù dọa tôi. Hoắc thị đã có được dự án quy hoạch thành Bắc, giá trị của chúng tôi sắp được nhân đôi rồi. Thông báo vẫn chưa công khai. Sao anh biết được anh trúng thầu rồi? Tôi có niềm tin vào Hoắc thị. Trương cục trưởng, lần trước khi đi khảo sát cùng ngài, căn nhà mà ngài để ý, tôi đã sang tên cho vợ bé của ngài rồi. Dự án thành Bắc chỉ chờ ngài lên tiếng thôi. Được, cứ yên tâm đi Trương cục trưởng. Đoạn ghi âm này từ đâu ra? Cái này là giả, anh gài bẫy tôi. Dâu, đây là sổ sách giả mà Hoắc thị làm trong những năm qua. Những thứ như trốn thuế khai man đủ cho anh ngồi tù 20 năm. Là thật. Sao anh lại có những thứ này? Anh đã mua chuộc người bên cạnh tôi. Ai phản bội tôi? Tôi. Trần Thanh. Là cô. Tại sao? Hoắc Kiến Minh, tôi đã ở bên anh hơn 1 năm. Ở nhà chịu khổ chịu cực, ra ngoài còn phải nghe những lời nói lạnh nhạt của người khác. Tôi muốn cưới anh, còn phải xem tôi sinh con trai hay con gái. Được rồi, bây giờ con không còn nữa. Anh không những không rơi một giọt nước mắt nào, mà còn ra ngoài tìm người mới. Đồ xúc sinh như anh, căn bản không xứng làm cha, càng không xứng được sống tốt. Không phải cô nói cô yêu tôi sao? Yêu anh chỉ nói cho vui thôi, anh lại tin thật sao? Tôi yêu anh cái gì chứ? Yêu anh thay lòng đổi dạ, yêu anh keo kiệt bủn xỉn sao? Luật sư Lãnh đã cho tôi 50 triệu. Việc này còn cần phải chọn sao?
Hạ bệ Hoắc Kiến Minh. Em không thấy sảng khoái sao? Sảng khoái? Thật sự quá sảng khoái. Không đúng. Dự án Thành Bắc đã lâu rồi. Hai người cấu kết với nhau từ khi nào? Cuối cùng anh cũng thông minh một lần. Trần Thanh là do tôi sắp xếp làm thư ký nhỏ trong công ty của anh. Vậy tại sao cô ta lại mang thai? So với việc diễn xuất, làm vợ của Hoắc gia chẳng phải hấp dẫn hơn sao? Các người gài bẫy tôi. Tại sao? Bởi vì anh ta sắp đính hôn với em. Tôi không cho phép em lấy người khác. Vậy nên anh đã cài một người phụ nữ bên cạnh Hoắc Kiến Minh, là để phá hoại lễ đính hôn của tôi. Xin lỗi. Tôi cũng không ngờ Trần Thanh lại tiết lộ mọi chuyện ra ngoài. Lúc đó tôi đã muốn ngăn lại rồi. Lúc đó anh còn ở hiện trường sao? Tôi không yên tâm nên tôi đến xem. Vậy là anh vẫn luôn theo dõi tôi. Quả nhiên. Hôm đó tôi đi uống rượu ở quán bar, lại trùng hợp gặp anh ở đó. Em nghe tôi giải thích. Tôi mất hết rồi. Lãnh Thanh Tùng, tao lấy mạng mày. Tôi đã đoán được anh không thành thật. May mà tôi đã chuẩn bị trước. Luật sư Lãnh, bây giờ tôi đã cứu mạng anh rồi, lẽ ra phải thêm tiền chứ nhỉ? Thêm dâu. Đem cả Hoắc Kiến Minh cùng với nhân chứng, vật chứng, tất cả đều đưa về đồn cảnh sát. Vâng thưa sếp. Người đâu? Lãnh Thanh Tùng, anh thật đáng sợ. Anh giăng ra một tấm lưới lớn như vậy chỉ là để cưới tôi. Anh không sợ có khâu nào đó xảy ra sai sót tôi thật sự sẽ phải gả cho Hoắc Kiến Minh sao? Tuyệt đối không thể nào. Thanh Tố, tuy cách làm của tôi có vấn đề, nhưng lần này tôi tuyệt đối không để em rời xa tôi nữa. Không ngờ đấy, luật sư Lãnh cũng si tình ghê đó. Lãnh Thanh Tùng, Lâm Thanh Tố là loại người lăng nhăng mà anh vẫn xem như báu vật sao? Anh quên năm đó cô ta đã cắm cho anh bao nhiêu cái sừng rồi sao? Anh đang nói bậy bạ gì vậy? Từ lúc Thanh Tố học đại học, anh đã theo dõi cô ấy. Có phải anh đã làm gì không? Những bức thư tình đó cũng là do anh giả mạo phải không? Thư tình gì? Cô em ngốc mách, em không biết sao? Năm đó tôi đã tìm người bắt chước chữ viết của em, viết rất nhiều thư tình, gửi cho tất cả bạn học của Lãnh luật sư, mỗi người một bản, mà không trùng lặp cái nào. Còn chưa hết đâu. Trước kỳ thi đại học của anh ta, tôi đã lấy danh nghĩa của em tìm người đánh một tay của anh ta, mục đích là muốn phỉ anh ta. Nếu không phải đám ngu ngốc đó thì bây giờ ai thắng ai thua còn chưa biết đâu. Đồ khốn nạn, tôi đánh anh. Thanh Tố, loại người này đánh hắn chỉ làm bẩn tay chúng ta thôi. Tôi có cách xử lý rồi. Vẫn còn nữa, vẫn chưa hết đâu. Tôi nói cho em biết, chuyện em với thằng nhóc nghèo kiết xác đó yêu đương là do tôi nói với ông già đó. Thì ra ba đã biết từ sớm chuyện của tôi và Thanh Tùng. Nếu không thì tại sao Thanh Tùng lại đột nhiên biến mất? Em nghĩ sao? Đó là do ba ép buộc, bắt anh ấy ra nước ngoài. Anh nói bậy. Ba rõ ràng rất coi trọng tài năng của Thanh Tùng. Lời ông già nói em cũng tin sao? Ông ta trước mặt một kiểu, sau lưng một kiểu. Ông ta chỉ là sót cô con gái rượu của mình thôi. Lâm Thiên Hạo, anh im miệng. Anh bớt châm ngòi ly gián mối quan hệ giữa ba và Thanh Tùng. Tôi chia rẽ tình cảm, tôi đặt điều nói xấu. Nếu không phải năm xưa mẹ cô làm những chuyện đê tiện đó thì vào được cửa nhà chúng tôi sao? Nếu không phải mẹ tôi bị chọc tức đến mức trầm cảm mà mất mạng thì cô còn có tư cách ở đây mà chia tài sản với tôi sao? Đúng vậy, ta nói cho người biết, ta nhất định phải nắm lấy Tấn Viễn trong tay. Ta nhất định phải hủy hoại nó. Ba Lâm, ba của Lâm Thanh Tố,
Ta muốn cho lão già thấy ta đã hủy hoại Tấn Viễn như thế nào. Con nằm mơ đi. Ba ơi! Bọn họ nói ba không xong rồi mà. Không xong sao? Con chẳng phải mong ba mất mạng sao? Ba mất mạng cũng không liên quan gì đến con nữa. Ba đã lập di chúc rồi. Toàn bộ tài sản sau này đều để lại cho Thanh Tố, Tấn Viễn, đều không liên quan gì đến con nữa. Ba không thể đối xử với con như vậy. Tấn Viễn sau này không liên quan gì đến con nữa. Mau làm thủ tục mua vé máy bay ra nước ngoài. Từ đâu đến thì về đó. Không có sự cho phép của ba thì không được quay lại nữa. Ba, đừng gọi tôi là ba. Đồ vô dụng, chẳng làm nên trò trống gì. Chỉ nghĩ đến chuyện tranh giành tài sản, chỉ nghĩ đến lập mưu tính kế người khác. Ba, cho con thêm một cơ hội nữa. Không biết đối xử tốt với người nhà, ba giữ con lại bên cạnh, sớm muộn gì cũng là tai họa. Ba, sao lại nói vậy? Con là con trai mà. Nó là con gái. Thiên Hạo, năm xưa ba cho con ra nước ngoài là để con có thể tự lập tự cường, để sau này tiếp quản Tấn Viễn. Thế mà con đã làm những gì? Ba ơi, cho con thêm một cơ hội nữa. Ba, con xét về tình cha con bao nhiêu năm, bảo con về nước cũng là sự khoan dung lớn nhất rồi. Được, đi thì đi. Xem ba làm sao đối diện được với người mẹ đã khuất của con. Tránh ra. Ba nghe nói con đã đăng ký kết hôn với luật sư Lãnh rồi. Vâng. Ba, sao ba biết con đăng ký kết hôn rồi? Bác sĩ Hàn nói với chú sao? Cũng biết chơi mấy trò âm thầm đó. Làm bác sĩ thì phí quá. Lãnh tổng, đây là số tiền đó của ngài, trả lại cho ngài. Thôi, anh cứ giữ lấy đi, coi như tiền tổn thất tinh thần. Cảm ơn. Ngược lại là Lâm lão gia, chú giả bệnh lâu như vậy, chắc mệt lắm rồi nhỉ? Giả bệnh. Luật sư Lãnh, là khi nào phát hiện ra tôi giả bệnh? Từ khi chú sống cạnh biệt thự nhà họ Lâm, tôi đã bắt đầu nghi ngờ rồi. Thanh Tố tuy có chút khôn lỏi, nhưng bảo cô ấy trong thời gian ngắn đưa một người thực vật từ nơi canh phòng cẩn mật chuyển đi, cô ấy không có bản lĩnh đó. Trừ phi là chú tự nguyện phối hợp. Vì vậy tôi đã kiểm tra tài khoản của bác sĩ Hàn. Một ngày trước khi chú biến mất, trong tài khoản của bác sĩ Hàn xuất hiện một khoản tiền chuyển khổng lồ. Số tiền này lòng vòng cuối cùng vào tài khoản riêng của chú, rồi lại chuyển ra. Vậy thì chỉ có một sự thật: chú mượn cớ giả bệnh. Ba, anh ta nói là thật sao? Ba cũng không hoàn toàn là giả bệnh. Trong hôn lễ, ba thực sự đã ngất xỉu. Sau đó đến bệnh viện ba mới tỉnh lại. Sau đó tại sao lại lừa con? Thanh Tố, ba già rồi. Tập đoàn Tấn Viễn bây giờ mỗi ngày một sa sút. Con và anh con đều không phải là người có tài kinh doanh. Vì vậy ba đã để mắt đến cậu ta, Lãnh Thanh Tùng. Thanh Tùng, vừa rồi cái thằng Lâm Thiên Hạo, thằng nhãi danh đó, nói những lời đó đều không phải là lời thật lòng của tôi. Tôi chưa bao giờ coi thường cậu cả. Không, đợi đã ba. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Lúc trước, sau khi tôi nói những lời khích cậu rời xa Thanh Tố xong, tôi vẫn luôn hối hận
Không biết mình nói có nặng lời quá không? Những năm cậu ở nước ngoài, tôi vẫn luôn nhờ bạn bè chăm sóc cậu. Nhưng cậu ra nước ngoài không lâu, tôi không còn tin tức gì của cậu nữa. Tại sao vậy? Vì tôi không muốn dựa vào nhà họ Lâm, nên tôi mới giấu hết những tin tức đó đi. Được. Cậu có thành tựu như ngày hôm nay, tôi thật sự cảm thấy vui cho cậu. Thanh Tùng, cậu sẽ không hận tôi làm lỡ giờ cậu và Thanh Tố nhiều năm như vậy chứ? Đương nhiên là không. Tôi còn phải cảm ơn chú đã để một Thanh Tố tốt như vậy ở bên cạnh tôi. Tốt. Tương lai giao nhà họ Lâm và con gái cho cậu, tôi yên tâm rồi. Với năng lực của cậu, đủ để dẫn dắt Tấn Viễn huy hoàng thêm 50 năm nữa. Lâm tiên sinh, chú không sợ tôi không mắc câu sao? Cậu điều tra tôi cũng điều tra cậu. Cậu có thể đưa Trần Thanh sắp xếp bên cạnh Hoắc Kiến Minh. Có thể thấy cậu đối với Thanh Tố là đã ấp ủ kế hoạch từ rất lâu rồi. Vậy nên chú mới tương kế tiệu kế ép Thanh Tố đến bên cạnh tôi. Quả nhiên là Thanh Tố không làm tôi thất vọng. Ba ơi, ba vậy mà lại tính kế con. Ba làm vậy là vì con. Có người chồng như luật sư Lãnh, con không hài lòng sao? Không hài lòng. Hai con cáo già này dàn cảnh gài bẫy tôi. Chuyện này chưa xong đâu, Thanh Tố. Lâm tiên sinh. Thanh Tố. Lâm Thanh Tố. Anh lừa tôi. Anh lừa tôi. Thanh Tố. Thanh Tố. Không sao chứ? Đừng nói chuyện với tôi. Giận rồi. Thôi, đừng giận nữa. Biết sai rồi. Tôi không nên giấu em. Anh giấu tôi lâu như vậy, còn cố tình giấu tôi nữa. Phải, là cố ý. Hơn nữa là âm mưu đã lâu. Em không có chuyện gì giấu tôi sao? Dĩ nhiên là không. Vậy còn đứa bé thì sao? Lúc ở bệnh viện, tại sao lại cố tình giấu tôi? Hay là em không muốn? Dĩ nhiên là không. Tôi không muốn con tôi sinh ra trong một gia đình không trọn vẹn. Nó sẽ được sinh ra trong một gia đình rất ấm áp. Thanh Tố, cảm ơn em. Là em và gia đình em đã cho tôi tình yêu mà tôi chưa từng có. Ai nói muốn lấy anh chứ? Chúng ta kết hôn theo hợp đồng. Lâm tiểu thư không xem hợp đồng tiền hôn nhân sao? Chỉ cần chúng ta kết hôn, toàn bộ tài sản của tôi đều là của em, bao gồm cả tôi. Anh là đồ điên. Tôi không điên, chỉ là yêu em đến nhập ma thôi. Lãnh phu nhân, mong được chiếu cố trong suốt quãng đời còn lại.